Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh Trí Tuệ Tài Chính. Tôi là giáo sư, tiến sĩ Trần Phong, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong hành trình giải mã những biến động phức tạp của nền kinh tế toàn cầu. Bạn có bao giờ tự hỏi, tại sao trong suốt thời gian qua, Trung Quốc lại liên tục mua vàng với tốc độ chóng mặt, như thể đang chạy đua với thời gian? Tại sao Cục Dự trữ Liên bang Mỹ dường như lại im lặng một cách đáng ngờ trước khoản nợ công khổng lồ? Một quả bom hẹn giờ đang đếm ngược cho nền kinh tế lớn nhất thế giới. Và tại sao giá vàng cứ lặng lặng phá vỡ mọi kỷ lục, bất chấp những biến động của thị trường? Nhiều người nói rằng đây là dấu hiệu của một cuộc khủng hoảng sắp tới. Người khác lại cho rằng đó chỉ là những động thái đa dạng hóa tài sản thông thường của các ngân hàng trung ương. Nhưng nếu tôi nói với bạn rằng đằng sau bức màn đó có thể là một ván cờ địa chính trị, tài chính lớn nhất trong lịch sử hiện đại, một cú bắt tay thầm lặng giữa hai đối thủ không đội trời chung là Mỹ và Trung Quốc, nhằm thực hiện một kế hoạch táo bạo, hạ bệ chính đồng đô la Mỹ để giải quyết một vấn đề nan giải chung. Trong 30 phút tới, chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào một giả thuyết gây sốc, một giả thuyết có thể thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn nhận về thị trường vàng, về đồng USD và về tương lai của trật tự tài chính toàn cầu. Hãy ở lại đến cuối video, bởi vì mảnh ghép cuối cùng, yếu tố ẩn giấu ít ai ngờ tới nhất, sẽ được tôi tiết lộ, và nó có thể sẽ khiến bạn phải suy ngẫm rất nhiều. Để hiểu được ván cờ phức tạp này, chúng ta cần quay ngược thời gian. Hãy tưởng tượng về một người nông dân Mỹ vào những năm 1930. Cuộc sống của ông gắn liền với đất đai, với mùa màng. Nhưng rồi, cuộc đại suy thoái ập đến. Đồng tiền ông nắm giữ trong tay bỗng trở nên vô giá trị. Niềm tin vào hệ thống sụp đổ. Lúc đó, thứ duy nhất người ta tin tưởng không phải là những tờ giấy bạc do chính phủ in ra, mà là vàng. Vàng, thứ kim loại lấp lánh, hữu hình, đã tồn tại hàng ngàn năm như một biểu tượng của sự giàu có và an toàn tuyệt đối. Câu chuyện đó không chỉ là quá khứ, nó khắc sâu vào tâm lý của cả một quốc gia. Đối với Mỹ, việc duy trì vị thế của đồng USD như một loại vàng mới sau năm 1971, khi Tổng thống Nixon chính thức hủy bỏ chế độ bản vị vàng, là vấn đề sống còn của quyền lực. Bây giờ, hãy dịch chuyển đến hiện tại, đến một nhà máy ở Thượng Hải. Người công nhân ở đây làm việc không ngừng nghỉ, tạo ra hàng hóa xuất khẩu đi khắp thế giới. Đổi lại, Trung Quốc thu về một lượng dự trữ ngoại hối khổng lồ, mà phần lớn trong số đó là trái phiếu chính phủ Mỹ, hay nói cách khác là những giấy ghi nợ bằng đồng USD. Họ đã trở thành chủ nợ lớn nhất của nước Mỹ. Hai hình ảnh, hai quốc gia. Một bên là con nợ lớn nhất thế giới, một bên là chủ nợ lớn nhất. Cả hai đều bị trói buộc vào một hệ thống mà đồng USD là trung tâm. Nhưng hệ thống này đang bắt đầu rạn nứt. Con nợ, nước Mỹ, đang ngập trong một khoản nợ mà dường như không thể nào trả nổi. Còn người chủ nợ, Trung Quốc, đang lo sợ rằng khối tài sản khổng lồ của mình sẽ bốc hơi nếu đồng USD mất giá. Họ đang ở trong một thế tiến thoái lưỡng nan. Và bất cứ khi nào những bộ óc vĩ đại bị dồn vào chân tường, họ sẽ tìm ra những lối thoát không ai ngờ tới. Liệu lối thoát đó có phải là một kế hoạch chung? Để đánh giá giả thuyết này, chúng ta cần mổ xẻ từng yếu tố một. Có 3 mảnh ghép chính trong bức tranh toàn cảnh này. Mảnh ghép thứ nhất, quả bom nợ công của Mỹ. Tính đến thời điểm hiện tại, nợ công của Hoa Kỳ đã vượt qua con số không tưởng, hơn 37.000 tỷ đô la và vẫn đang tăng lên mỗi giây. Con số này lớn hơn GDP của Trung Quốc, Nhật Bản, Đức và Anh cộng lại. Mỗi năm, chính phủ Mỹ phải chi trả một khoản lãi suất khổng lồ. Con số này trong năm 2024 thậm chí đã vượt qua cả ngân sách quốc phòng. Đây không còn là một vấn đề kinh tế đơn thuần, nó là một vấn đề an ninh quốc gia. Vậy, làm thế nào để một quốc gia thoát nợ? Lịch sử cho chúng ta thấy có vài cách: thắt lưng buộc bụng, tăng thuế, vỡ nợ, hoặc làm lạm phát và phá giá đồng tiền của chính mình. 3 phương án đầu tiên đều mang lại hậu quả chính trị và xã hội vô cùng đau đớn, gần như là tự sát chính trị. Nhưng phương án thứ tư thì sao? Nếu đồng USD yếu đi một cách có kiểm soát, giá trị thực của khoản nợ đó cũng sẽ giảm theo. Một khoản nợ 37.000 tỷ USD sẽ có gánh nặng nhẹ hơn rất nhiều nếu giá trị của mỗi đồng đô la giảm đi một nửa. Đây là một con đường đầy cám dỗ. Nhưng để làm được điều đó, Mỹ cần một chất xúc tác, một cái cớ hoàn hảo, và quan trọng hơn, cần sự hợp tác từ các chủ nợ lớn.
Mảnh ghép thứ hai, cơn khát vàng của Trung Quốc. Hãy nhìn vào những con số. Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc PBOC đã có chuỗi tháng mua vàng liên tục dài nhất trong nhiều năm trở lại đây. Họ không chỉ mua, họ mua một cách có hệ thống và quyết liệt. Tại sao? Lý do chính thức được đưa ra là để đa dạng hóa dự trữ, giảm sự phụ thuộc vào đồng USD. Đây là một chiến lược hợp lý. Khi bạn là chủ nợ lớn nhất của một con nợ đang có dấu hiệu bất ổn, bạn không thể ngồi yên. Việc tích trữ vàng là một dạng bảo hiểm cho khối tài sản dự trữ ngoại hối khổng lồ của họ. Nhưng còn một lý do sâu xa hơn. Vàng không chỉ là một tài sản trú ẩn. Trong lịch sử, vàng là tiền tệ. Việc tích lũy một trữ lượng vàng khổng lồ sẽ mang lại cho Trung Quốc một sức mạnh đáng nể trên bàn đàm phán tài chính toàn cầu. Nó củng cố vị thế cho đồng nhân dân tệ trong dài hạn. Và trong một kịch bản cực đoan, nếu hệ thống tiền tệ dựa trên USD sụp đổ, quốc gia nào nắm giữ nhiều vàng nhất sẽ có tiếng nói quyết định trong việc định hình lại trật tự mới. Vậy, hành động của Trung Quốc có phải chỉ đơn thuần là tự vệ, hay nó còn là một bước đi được tính toán trong một ván cờ lớn hơn? Bạn có từng rơi vào tình huống này không? Khi bạn biết đối tác của mình đang gặp khó khăn và bạn bắt đầu chuẩn bị cho một tương lai mà không có họ. Mảnh ghép thứ ba, mối liên kết vàng USD. Đây là điểm mấu chốt. Vàng và USD có một mối quan hệ nghịch đảo gần như tuyệt đối. Khi niềm tin vào USD suy giảm, giá vàng tính bằng USD sẽ tăng lên. Đó là quy luật. Bây giờ, hãy kết nối các điểm lại với nhau. Mỹ muốn giảm giá trị thực của nợ công bằng cách làm suy yếu đồng USD. Trung Quốc, chủ nợ lớn nhất, muốn bảo vệ tài sản của mình khỏi sự suy yếu của USD và đồng thời nâng cao vị thế toàn cầu. Vậy, một giải pháp đôi bên cùng có lợi trong kịch bản này là gì? Đó chính là để giá vàng tăng một cách phi mã. Hãy tưởng tượng một kịch bản thế này. Trung Quốc tiếp tục công khai mua vàng với số lượng lớn, tạo ra một cú sốc về nhu cầu trên thị trường. Điều này tự nó đã đẩy giá vàng lên cao. Đồng thời, Mỹ, thay vì tìm cách can thiệp để giữ giá USD, lại có thể ngấm ngầm cho phép điều đó xảy ra, thậm chí là đưa ra những chính sách tiền tệ nới lỏng hơn như hạ lãi suất để tiếp thêm nhiên liệu cho đà tăng của vàng và đà giảm của USD. Khi giá vàng tăng vọt, ví dụ lên 5.000, 7.000 hay thậm chí 10.000 đô la Mỹ một ounce, điều gì sẽ xảy ra? Thứ nhất, giá trị kho dự trữ vàng của cả Mỹ, nước nắm giữ vàng nhiều nhất thế giới, và Trung Quốc đều tăng lên gấp nhiều lần, củng cố bảng cân đối tài sản của họ. Thứ hai, và đây là điều quan trọng nhất, một khi vàng tăng giá điên cuồng, nó sẽ phơi bày sự yếu kém của đồng USD. Niềm tin vào đồng bạc xanh sẽ lung lay. Người dân và các nhà đầu tư trên khắp thế giới sẽ bán tháo USD để đổ xô vào vàng, tạo ra một vòng xoáy tự củng cố làm suy yếu đồng USD một cách tự nhiên. Và khi USD yếu đi, gánh nặng nợ công của Mỹ cũng nhẹ đi. Trung Quốc tuy có thể chịu thiệt hại trên lượng trái phiếu USD họ nắm giữ, nhưng sự mất mát đó được bù đắp, thậm chí là vượt qua, bởi sự gia tăng giá trị của kho dự trữ vàng khổng lồ mà họ đã kịp tích lũy. Họ chấp nhận một tổn thất ngắn hạn để đạt được một mục tiêu chiến lược dài hạn, giảm sự lệ thuộc và phá vỡ thế độc quyền của USD. Đây có phải là một thuyết âm mưu không? Có thể. Nhưng trong thế giới tài chính và địa chính trị, không có gì là không thể. Và có một yếu tố ẩn giấu, ít ai để ý, mà tôi sẽ bật mí ngay sau đây. Nó sẽ cho thấy ván cờ này còn phức tạp hơn chúng ta tưởng rất nhiều. Vậy, liệu Mỹ và Trung Quốc có thực sự bắt tay không? Câu trả lời có lẽ không phải là một cuộc họp bí mật hay một thỏa thuận trên giấy tờ. Sự bắt tay ở đây có thể là một sự đồng thuận ngầm, một sự nhận thức chung về lợi ích song song trong một tình thế bắt buộc. Mỹ cần một lối thoát cho gánh nặng nợ nần. Trung Quốc cần một lối thoát khỏi sự phụ thuộc vào USD. Cả hai đều thấy ở vàng một công cụ hữu hiệu. Hành động của họ, dù độc lập, lại vô tình cộng hưởng và đẩy thị trường đi theo một hướng duy nhất, giá vàng tăng và vị thế USD suy yếu. Đó không phải là một liên minh, mà là một sự hội tụ của những toan tính chiến lược. Yếu tố ẩn giấu mà tôi đã nhắc đến chính là vai trò của các quốc gia khác. Khi Mỹ và Trung Quốc cùng hành động, họ tạo ra một xu thế không thể đảo ngược. Các ngân hàng trung ương khác trên thế giới, từ Nga, Ấn Độ cho đến Thổ Nhĩ Kỳ, cũng đang ồ ạt mua vàng.
Họ không thể ngồi yên nhìn tài sản của mình bốc hơi theo sự mất giá của USD. Họ buộc phải tham gia vào cuộc chơi, càng làm cho nhu cầu vàng tăng cao và đẩy nhanh hơn quá trình phi đô la hóa. Mỹ và Trung Quốc không cần phải ra lệnh, họ chỉ cần khởi đầu một hiệu ứng domino. Thông điệp cốt lõi ở đây là gì? Trật tự tài chính mà chúng ta biết, vốn được xây dựng trên nền tảng của đồng USD trong hơn 50 năm qua, đang đứng trước một cuộc chuyển giao quyền lực lịch sử. Vàng đang từ một tài sản trú ẩn trở lại vị thế trung tâm của bàn cờ tài chính toàn cầu. Đây không phải là một sự kiện sẽ xảy ra trong một sớm một chiều, mà là một quá trình đang diễn ra ngay trước mắt chúng ta. Trong thế giới đầu tư, nhận ra sự dịch chuyển của những dòng chảy ngầm còn quan trọng hơn việc đuổi theo những biến động hàng ngày. Hiểu được ván cờ lớn này không phải để hoảng sợ, mà là để chuẩn bị. Đầu tư không phải là trò may rủi, mà là cuộc chơi của tri thức và tầm nhìn. Nếu bạn muốn tiếp tục cập nhật những phân tích tài chính sâu sắc và chuẩn xác nhất, để không chỉ tồn tại mà còn phát triển trong một thế giới đầy biến động, hãy đăng ký kênh Trí Tuệ Tài Chính ngay hôm nay và bật chuông thông báo. Bởi vì tri thức chính là la bàn dẫn lối cho sự thịnh vượng của bạn. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe.